Triết cổ nhân mến, chào các bạn. Trong cuộc sống này, có bao giờ bạn tự hỏi, mỗi mùa Vu Lan, mỗi dịp giỗ chạp, chúng ta thắp hương, cúng bái, dâng mâm cơm đầy ắp trước bàn thờ tổ tiên, nhưng rốt cuộc chúng ta đang cúng ai? Có thật người đã khuất, còn hiện diện đâu đây? Ngồi đó, chờ đợi nén hương, chờ đợi chén cơm, hay chỉ là một tập tục cha truyền con nối mà ít ai hiểu rõ ngọn nguồn? Có người tin rằng tổ tiên luôn phù hộ con cháu, có người lại cho rằng chết là hết. Nhưng trong giáo lý nhà Phật, tổ tiên không phải là một hình bóng nằm mãi trên bàn thờ, mà là một dòng chảy của nghiệp lực tái sinh và luân hồi. Người thân đã mất không có nghĩa là họ ở lại. Nếu nghiệp lành đủ lớn, họ có thể đã sinh về cõi an lành. Nếu nghiệp nặng chưa trả xong, họ có thể đã đầu thai nơi khác, làm người, làm thú, hay thậm chí vẫn còn trôi lăn nơi cõi ngạ quỷ. Vậy mỗi năm ta thắp hương, ta đang hướng về ai? Ta có đang hiếu đúng cách chưa? Trong video hôm nay, bạn sẽ được nghe 4 sự thật không nhiều người dám nói ra, nhưng chạm rất sâu vào góc khuất tâm linh của mỗi người. Những điều ấy có thể khiến bạn thay đổi cách cúng bái, cách hiểu về hiếu đạo, và sâu hơn nữa là cách bạn sống từng ngày trong đời này, để không chỉ giúp tổ tiên siêu thoát, mà còn giúp chính mình gieo lại một kiếp lành. Hãy giữ tâm tĩnh lặng và cùng tôi đi qua từng lớp màn huyền nhiệm này. Sự thật thứ nhất, không phải cứ mất là thành linh hồn tổ tiên. Có những buổi chiều, khói nhang bay nghi ngút từ một mái nhà nhỏ nào đó giữa phố thị đông người. Một đứa trẻ ngồi khoanh chân lặng lẽ, nhìn mẹ mình thắp nhang, khấn vái bên bàn thờ tổ tiên. Di ảnh ông bà vẫn còn đó, ánh mắt trong hình như vẫn dõi theo những mùa cúng dỗ trôi qua, theo tháng năm chậm rãi mà chẳng nói một lời. Chúng ta gọi đó là cúng ông bà, gọi đó là ngày giỗ, gọi đó là lòng hiếu kính. Nhưng có bao giờ bạn tự hỏi, người mình đang thắp nhang cúng bái ấy, liệu họ còn quanh quẩn trong gian nhà ấy không? Hay họ đã đi rồi, đi thật xa, xa đến độ chẳng còn vương vấn chuyện trần thế nữa? Phật dạy, thân xác là một lớp áo. Khi đến lúc lớp áo ấy mục nát, thần thức sẽ rời đi, giống như dòng nước chảy về xuôi, không quay đầu lại. Thức đó không mất, mà theo nghiệp mà đi. Nếu đời sống, khi còn sống gieo nhiều điều thiện lành, thì thần thức ấy sẽ được dẫn dắt đến những cảnh giới an vui. Nhưng nếu cuộc đời ấy chứa đầy sân hận, lừa lọc, hại người, thì con đường phía sau cũng tối tăm, đầy gập ghềnh. 3 đường dữ không phải chỉ có trong kinh sách, chúng hiện ra ngay trong từng cơn ác mộng mà con người tự gieo cho mình. Địa ngục là khi tâm ta rối bời không lối thoát, ngạ quỷ là khi tham lam không đáy, súc sinh là khi sống mãi trong vô minh, không biết quay đầu. Mỗi cảnh giới đều là một sự thật, mà chỉ khi mất đi thân người, ta mới thấy rõ mình đang rơi vào đâu. Thế nên, không phải ai mất đi cũng còn ở lại, không phải ai trên bàn thờ cũng đang hiện diện. Có người đã đi từ lâu, đầu thai vào một cuộc sống khác, trong hình hài khác, mang theo một phần ký ức không rõ ràng, tiếp tục chuỗi nhân quả chưa dứt. Có người vẫn chưa thể đi, vì còn vướng chấp, còn giận hờn, còn thương tiếc điều gì đó chưa kịp buông. Những hương linh ấy có thể đang lặng lẽ hiện hữu quanh căn nhà, trong giấc mơ của con cháu, hay trong cái lạnh bất chợt lúc giữa khuya. Nhưng số ấy rất ít, rất mỏng như làn sương mai. Còn đa phần, những người ta tưởng đang lắng nghe lời khấn, có khi đã không còn ở đó nữa. Điều này nghe có vẻ buồn, nhưng lại không hẳn là điều gì sai trái. Vì cúng bái không nhất thiết phải có người nhận, lòng thành mới là điều được giữ lại. Khi ta chắp tay thắp một nén nhang, tâm ta hướng về những người đã khuất, dù họ còn hay không, thì thiện tâm ấy cũng đã gieo một hạt mầm. Phật dạy, làm việc thiện, không cầu báo đáp là cách hồi hướng sâu sắc nhất. Khi ta cúng là đang nuôi dưỡng lòng tri ân. Khi ta nhớ là đang kết nối với nguồn cội. Khi ta khấn là đang dặn lòng sống tử tế để không thẹn với người đi trước. Dù người thân đã khuất ấy có còn quanh quẩn hay đã tái sinh, thì nén nhang kia vẫn có ý nghĩa. Không phải vì ai sẽ đến lấy vật phẩm trên mâm cúng, mà vì chính tâm hiếu hạnh bên trong người sống được nuôi lớn. Cúng bái nhiều khi không phải để cho người đã mất, mà là cho chính ta, để ta biết mình đến từ đâu,
để ta không quên ai đã từng hy sinh, từng vất vả, để giữa dòng đời hối hả vẫn còn một nơi thiêng liêng để tâm được lắng xuống, cúi đầu, nhớ ơn và biết sống chậm lại. Cúng mà không chấp, thương mà không ràng buộc, nhớ mà không khổ đau. Đó là một dạng trí tuệ. Vì hiểu nhân quả, ta không níu kéo. Vì biết luân hồi, ta không luyến tiếc. Ta thắp nhang như một lời hứa rằng đời này ta sẽ sống sao cho đẹp, để một mai khi mình nằm xuống cũng sẽ không khiến con cháu phải mãi đau lòng hay băn khoăn rằng ông bà đang ở đâu. Hương bay lành lặn như một làn gió mát thổi qua miền tâm thức. Bàn thờ không chỉ là nơi đặt ảnh người xưa, mà là nơi đặt lòng biết ơn và sự tỉnh thức của người sống. Có thể người bạn đang khấn không còn ở đó, nhưng lòng bạn đang ở rất gần đạo lý. Có thể món ăn trên mâm không ai dùng đến, nhưng mỗi lần dọn mâm cúng, ta lại dọn sạch những sân si trong tâm mình. Nên đừng nghĩ cúng là mê tín. Đừng nghĩ không có ai nhận thì là vô nghĩa. Thiện tâm, dù là một niệm khởi nhẹ như sương, vẫn gieo được phước lành. Người sống hiểu điều đó sẽ sống hiền. Người sống có hiếu sẽ có hạnh phúc. Vì người có gốc thì cành lá mới xanh. Người có tâm thì đường đời mới sáng. Một nén nhang có thể không đủ soi đường cho người đã khuất, nhưng đủ để thắp sáng một trái tim đang sống. Sự thật thứ hai, cúng bao nhiêu không quan trọng bằng tâm gieo ra. Có những mâm cơm dọn lên trang trọng, đầy ắp những món ngon như thịt heo quay, gà luộc, mâm xôi đầy ắp, yến xào cao cấp, hương nhang nghi ngút, lời khấn vái rì rầm. Nhưng giữa không gian đầy đủ vật phẩm ấy, vẫn thấy thiếu một điều rất quan trọng. Đó là tấm lòng thành. Thứ không thể bày biện ra đĩa, không thể mua được bằng tiền, nhưng lại là điều tổ tiên cảm nhận rõ hơn bất cứ điều gì khác. Có những người chẳng có gì trong tay, không hoa quả, không xôi chè, không nổi một nén nhang đúng nghĩa, chỉ lặng lẽ ngồi thiền giữa căn phòng vắng, khép mắt tụng một bài kinh, dâng lên một lời nguyện lành, lòng trọn vẹn hướng về những người đã khuất. Thế mà chính họ lại là những người khiến tổ tiên mỉm cười hoan hỷ nhất. Bởi ở nơi cõi vô hình, điều duy nhất có thể chạm đến nhau không phải là của cải vật chất, mà là năng lượng của tâm linh. Phật từng dạy, người mất không nhận lễ vật, chỉ nhận được năng lượng tâm linh của con cháu hồi hướng. Vì vậy, không phải cứ đốt nhiều vàng mã, cúng nhiều tiền thật thì cha mẹ dưới suối vàng sẽ được sung túc. Thứ mà người mất thực sự đón nhận là niềm yêu thương chân thật, là lời hồi hướng đầy thành tâm, là những giây phút tưởng niệm với lòng biết ơn sâu sắc. Có những người sống cả đời chẳng hỏi han cha mẹ một câu, khi mất rồi mới vội vã dựng một làm đám, mời thầy tụng kinh cả ngày, đốt hàng sắp vàng mã đến khuya. Nhưng trong lòng vẫn còn chất chứa bao hờn giận, bao luyến tiếc, bao điều chưa chịu tha thứ. Những lễ nghi ấy nhìn bên ngoài thật long trọng, nhưng bên trong lại lạnh lẽo vô cùng. Ngược lại, có người ngày thường hiếu kính, đối đãi với cha mẹ bằng cả trái tim. Khi cha mẹ mất đi, họ sống tốt, sống tử tế, sống như một lời cảm ơn đến đấng sinh thành. Dẫu chỉ dâng một chén nước lọc, thắp một nén hương, nhưng lòng dạt dào nhớ thương. Dẫu không nói ra lời, nhưng mỗi hành động, mỗi hơi thở đều là một bài kinh nguyện sống động gửi về phương trời vô hình. Tấm lòng chân thành không cần hình thức rườm rà, như hoa dại bên đường, chẳng hương sắc cầu kỳ, nhưng vẫn làm dịu mát những bước chân mỏi mệt. Còn sự giả tạo, dù lấp lánh như ánh đèn lễ hội, cũng không thể sưởi ấm lòng người đã khuất. Cúng tế nếu chỉ là nghi thức thì là việc của đôi tay, nhưng nếu xuất phát từ trái tim thì trở thành một sợi dây nối hai thế giới. Một bên là cõi người đầy rối ren, một bên là miền tịch tỉnh xa xôi. Chỉ cần một chút chân thành, một chút nhớ thương, một chút tâm lành cũng đủ để kết nối những người không còn hiện hữu bằng thân xác. Con cháu thường hỏi, tổ tiên có thật sự về ăn không? Có người nghi ngờ, cho rằng đó chỉ là tập tục xưa cũ. Nhưng có một điều không thể phủ nhận là mỗi lần thắp hương tưởng niệm, trong lòng ta chợt dịu lại. Cảm giác như cha mẹ vẫn đâu đây, ông bà vẫn dõi theo từng bước. Như thế, chỉ cần nhắm mắt lại sẽ thấy ánh mắt họ mỉm cười dịu dàng, tha
thứ, chở che. Đó chính là điều mầu nhiệm của tâm thức. Khi ta khởi lên một ý niệm lành, thế giới vô hình lập tức cảm nhận được. Không cần lời mời, cũng chẳng cần lễ vật, chỉ cần lòng tưởng nhớ chân thật, thì người thân đã khuất cũng nhận được ánh sáng ấm áp từ cõi nhân gian. Tụng một bài kinh không chỉ là đọc một đoạn văn, mà là thắp lên một ngọn nến cho tâm mình và cho người đã mất. Niệm một câu Phật hiệu không chỉ là âm thanh của miệng lưỡi, mà là một chiếc cầu nối giữa hai bờ sinh tử. Ngồi thiền không chỉ để lặng tâm, mà còn là để giữ vững niềm tin rằng có những mối liên kết không bao giờ bị cắt đứt, cho dù thân xác đã hóa thành tro bụi. Tổ tiên không cần ta phải sống thật giàu, thật nổi tiếng, thật vinh quang. Điều họ mong con cháu gìn giữ là lòng nhân hậu, là sự tử tế, là cái tâm không vấy bẩn bởi sân hận, tham lam, si mê. Bởi chỉ khi ta sống thiện lành thì linh hồn họ mới yên tâm siêu thoát. Có khi lễ cúng đẹp nhất không phải ở mâm cao cổ đầy, mà ở một tấm lòng trong suốt như giọt nước sớm mai. Có khi lời nguyện lành giản dị nhất lại bay xa hơn cả ngàn ngọn khói nhang, chạm đến những tầng sâu nhất của tâm linh. Nên nếu không đủ điều kiện để cúng một mâm cơm thịnh soạn, cũng đừng buồn. Nếu không biết tụng kinh dài dòng, cũng không sao. Chỉ cần ngồi lại thật yên, nhắm mắt, gửi một niệm lành đến cha mẹ, tổ tiên. Chỉ cần sống một cuộc đời có đạo đức, có từ bi. Chỉ cần biết ơn người đi trước và gieo thiện cho người đi sau. Như thế cũng đã là một lễ cúng đẹp đẽ, sâu sắc và đầy trọn vẹn. Có những điều tổ tiên không cần ta nói ra, nhưng họ vẫn luôn cảm được. Bởi lòng thành chưa bao giờ phải cất lên tiếng. Nó hiện diện trong từng suy nghĩ, từng hành động, từng cách ta sống mỗi ngày. Hãy để tổ tiên yên lòng bằng chính cuộc sống biết yêu thương và biết ơn này. Sự thật thứ ba là tổ tiên có thể phù hộ, nhưng không thể thay nghiệp cho bạn. Có những người cúng bái đủ đầy, hương khói nghi ngút, ngày nào cũng thắp nhang, khấn nguyện cầu an, cầu tài, cầu bình an cho gia đình. Họ tin rằng chỉ cần siêng lễ bái, tổ tiên sẽ dọn đường cho mình đi, sẽ gánh vác phần gian nan, sẽ thay mình gỡ bỏ những rối ren của nghiệp chướng. Nhưng rồi thời gian trôi qua, cuộc sống vẫn vất vả, vận may vẫn lẫn trốn, lòng sinh ra hoài nghi, thậm chí oán trách. Thật ra tổ tiên chỉ có thể trợ duyên, không thể thay nghiệp. Họ có thể lặng lẽ theo dõi, có thể che chở khi ta yếu lòng, nâng đỡ khi ta gục ngã, cảnh tỉnh khi ta lầm đường. Nhưng nếu trong lòng ta vẫn đầy tham vọng, ngoài miệng niệm Phật mà trong tâm toàn tính toán, ngoài mặt kính cẩn mà bên trong chẳng đổi thay, thì sự che chở ấy chẳng thể nào hóa giải hết những điều mà chính ta đã tạo ra. Giống như người thân trao cho bạn một ngọn đèn trong đêm tối. Ngọn đèn ấy có thể soi sáng phía trước, có thể giúp bạn thấy được con đường gập ghềnh hay trơn trượt. Nhưng nếu bạn không chịu bước đi, hoặc cứ cố chấp rẽ vào lối sai, thì ánh sáng ấy cũng chỉ dừng lại nơi bàn tay cầm đèn, chẳng thể thay bạn đi đến nơi bình an. Nghiệp không phải là lời nguyền, nó là kết quả tự nhiên từ những hành động, lời nói và suy nghĩ trong quá khứ. Nghiệp không thiên vị, không biết thương ghét, không vì bạn cúng nhiều hay khấn lớn mà nương tay. Nó như dòng sông, cứ trôi theo quy luật, chẳng vì ai mà đổi hướng. Có những người mang nghiệp rất nặng, có thể do kiếp trước tạo nhiều điều ác, có thể do kiếp này sống thiếu tỉnh thức. Những người ấy, dù tổ tiên thương yêu bao nhiêu, cũng không thể xóa sạch dấu vết đã gieo. Họ chỉ có thể che chở phần nào, như chiếc ô giữa cơn mưa bão, giữ cho bạn khỏi ướt hết cả người, nhưng không thể dừng cơn bão thay bạn. Muốn chuyển nghiệp, không có con đường tắt, phải tự mình quay lại, tự mình nhìn thẳng vào những sai lầm đã qua, tự mình gieo lại những hạt giống mới. Gieo thiện thay ác, nói lời từ ái thay lời cay độc, sống khiêm nhường thay vì hơn thua, biết đủ thay vì tham muốn vô tận. Mỗi hành động, mỗi lời nói, mỗi ý nghĩ đều là những sợi chỉ đang dệt nên tấm áo nghiệp của ngày mai. Giữ giới, hành thiện, sống tử tế, sống tỉnh thức. Nghe có vẻ giản dị, nhưng để làm được thật chẳng dễ. Bởi đời sống hiện tại lắm, cám dỗ, nhiều ngã rẽ. Người ta dễ dàng trượt dài trong đố kỵ, nóng giận, ham muốn, sân si.
Nhưng chính những phút giây vượt qua được cơn nóng nảy, nén lại một lời hơn thua, tha thứ thay vì trả đũa, đó là khi ta đang gieo lại nhân lành. Và từng chút một, từng ngày một, nghiệp cũ sẽ dần tan, phước mới sẽ dần đầy. Tổ tiên có thể ở bên, có thể mỉm cười an ủi khi ta rơi vào những ngày tối nhất, nhưng họ không thể sống giùm ta, không thể chịu thay ta những hậu quả từ những gì chính ta đã gây ra. Cũng như người mẹ thương con, có thể nhường hết phần ăn, có thể ôm con vào lòng mỗi đêm lạnh giá, nhưng không thể học giùm con một bài học, không thể đi giùm con trên con đường đời. Có những người cứ nghĩ chỉ cần tâm linh phù hộ là đủ, nhưng thật ra tâm linh không nằm ở những nghi thức bên ngoài, mà ở sự chuyển hóa bên trong. Sự che chở linh thiêng nhất không đến từ bàn thờ có nhiều vàng mã, mà từ chính sự tu sửa của mỗi người. Bàn tay tổ tiên chỉ có thể vỗ về khi lòng ta biết dừng lại, biết soi rọi bản thân, biết cúi đầu trước lỗi lầm. Đôi khi tổ tiên phù hộ bằng cách khiến ta vấp ngã, để từ đó ta học được bài học mà bình yên không thể dạy. Đôi khi tổ tiên không giúp ta có nhiều tiền hơn, nhưng lại giữ cho ta một trái tim bình an hơn. Đôi khi họ không đưa đến cơ hội, mà lại gỡ đi một cái bẫy ngầm, khiến ta không lún sâu hơn vào sai lầm. Những điều đó rất khó nhìn thấy bằng mắt thường, nhưng cảm được bằng sự tĩnh lặng của tâm hồn. Nếu muốn được tổ tiên phù hộ, hãy bắt đầu bằng cách sống tốt với chính mình. Sống mà không hổ thẹn với lương tâm, sống mà không làm tổn thương ai, sống mà trong lòng có ánh sáng của từ bi, có hơi ấm của lòng biết ơn. Khi ấy, phước không cần cầu cũng đến, họa không cần tránh cũng lui. Tổ tiên luôn ở đó, như một ngọn gió mát giữa ngày hè, như một ánh trăng dịu giữa đêm tối. Nhưng ánh sáng ấy chỉ tỏa ra khi lòng bạn trong trẻo, bởi ánh sáng chẳng thể xuyên qua một tâm hồn đầy mây mù. Bạn không thể nhờ ai đi hộ con đường nhân quả, nhưng bạn có thể đi với một trái tim vững vàng và một niềm tin rằng mỗi bước chân tỉnh thức hôm nay sẽ là một đóa sen nở mai sau. Sự thật thứ tư, tổ tiên mong gì ở con cháu? Không phải một mâm cỗ thật lớn, không phải những bó nhang dài cháy rực, không phải những lời văn khấn dài dằng dặc như một nghi thức ép buộc. Tổ tiên không mong những điều hình thức, bởi khi đã lìa xa thân xác, người đã khuất đâu còn cần ăn uống. Họ cũng chẳng cần bạn đốt bao nhiêu vàng mã, đốt cả núi giấy cũng không bằng một tâm hồn hướng thiện. Thứ mà người đi trước thật sự mong mỏi ở người còn sống không phải là lễ nghi rình rang, mà là một đời sống đúng nghĩa, một cuộc đời không làm hoen ố dòng họ, không làm tổn thương cội nguồn. Thật ra, thứ duy nhất tổ tiên muốn thấy ở con cháu chính là sự tiếp nối của ánh sáng của lương tâm, của phẩm hạnh, của đạo đức. Họ mong bạn sống sao cho xứng với huyết mạch đã trao, với giọt máu đang chảy trong tim bạn, thứ mà biết bao đời người đã từng giữ gìn, đã từng hy sinh để bảo toàn. Một người con không cần phải giàu có để báo hiếu, cũng không cần quá thành đạt để tự hào. Điều quan trọng là bạn có biết sống tử tế hay không. Tử tế trong lời ăn tiếng nói, tử tế trong cách đối đãi với người thân, tử tế với cả những người chẳng quen biết. Vì sự tử tế ấy mới là di sản vô hình quý giá mà bạn đang tiếp tục thay cho cha mẹ, thay cho tổ tiên. Có những người cả năm không một lần hỏi thăm cha mẹ, nhưng đến ngày giỗ tổ lại dựng rạp linh đình. Họ tưởng như vậy là có hiếu, là đầy đủ lễ nghĩa. Nhưng lòng người đã khuất đâu có nông cạn đến vậy. Họ mong bạn quay về khi cha mẹ còn sống, mong bạn bớt một chuyến du lịch để dành thời gian ăn cùng bữa cơm đơn giản với cha, với mẹ. Mong bạn giữ cho gia đình yên ấm, hòa thuận, yêu thương nhau như những ngón tay cùng nằm trên một bàn tay, mỗi ngón khác nhau nhưng không thể tách rời. Bạn có từng nghĩ rằng mỗi lần bạn sống thiếu đạo đức, mỗi lần bạn sống giả dối, chạy theo tiền tài bất chấp đúng sai, là mỗi lần bạn khiến tổ tiên buồn lòng? Họ đâu có sinh bạn ra để bạn khổ đau vì chính mình tạo nghiệp. Họ đâu có truyền lại cho bạn một dòng máu chỉ để bạn làm điều trái với lương tri. Có một thứ lễ vật không cần mua, không cần gói, cũng chẳng cần đốt. Đó là một hành động thiện lành bạn làm vì người khác, một bữa cơm chia cho người đói, một lời tha thứ với người từng làm tổn thương bạn.
Một ngày tỉnh thức, không sân si, không toan tính thiệt hơn. Những điều ấy dù nhỏ bé nhưng lại có thể làm rạng rỡ cả dòng tộc, bởi đó là ánh sáng thật sự. Và nếu có thể, hãy hồi hướng điều lành ấy về cho tổ tiên. Hãy niệm một câu Phật, hãy ngồi thiền trong yên lặng và nói với lòng mình rằng: con sống tốt hôm nay là vì con biết ơn người đi trước. Chỉ cần như thế thôi, người khuất mấy cũng mỉm cười, dẫu bạn chẳng đốt một nén nhang nào. Lễ vật chân thật không có hình, không có mùi hương, nhưng lại lan tỏa khắp mọi thời gian và không gian. Nó không nằm trên bàn thờ, mà nằm trong cách bạn sống mỗi ngày. Khi bạn bước đi trong chánh niệm, sống không hổ thẹn với lương tâm, thì từng bước chân ấy chính là một đóa hoa dâng lên tổ tiên. Không cần hương khói, nhưng thơm ngát. Bạn không thể thay đổi quá khứ, cũng không thể sống giúp người đã khuất, nhưng bạn có thể sống sao cho họ không tiếc khi từng chọn sinh ra một người như bạn trong huyết thống. Bạn có thể là người con, người cháu khiến tổ tiên tự hào, dù chẳng ai còn sống để nói ra điều đó. Đừng chờ đến khi mất mát mới tìm về nguồn cội. Hãy sống mỗi ngày như thể tổ tiên đang dõi theo bạn, không phải để phán xét, mà để nâng đỡ, để nhắc nhở, để truyền lại một hơi ấm. Và bạn sẽ cảm thấy điều đó nếu tâm bạn đủ lặng, đủ trong. Dỗ không nằm ở ngày tháng, cúng không nằm ở mâm cao cổ đầy, mà nằm ở tấm lòng. Lễ nghĩa không phải là một dịp, mà là cả một đời sống hiếu đạo, biết ơn và sống sao cho xứng đáng. Tổ tiên không mong gì hơn một đời sống đầy nhân nghĩa nơi con cháu. Và nếu bạn sống được như vậy, thì ngay cả khi không còn ai khấn tên họ nữa, họ vẫn an yên. Có một người đàn ông nọ sống xa quê. Anh là người đàn ông quê gốc miền Trung, sinh ra trong một gia đình nghèo, có cha già mẹ yếu, nhưng từ trẻ đã khăn gói vào Nam lập nghiệp. Cuộc đời cuốn anh theo những toan tính mưu sinh, những chật vật với cơm áo, nhà trọ. Nỗi lo về ngày mai chưa bao giờ rời khỏi trán. Trong guồng quay ấy, anh dần xa rời cội nguồn. Ngày dỗ mẹ, anh cũng quên. Cha gọi nhắc, anh bận, rồi lặng im. Tết đến, cũng chỉ là cái tin nhắn qua loa cho có. Anh bảo, thời nay quan trọng là sống, là kiếm tiền. Tổ tiên đã khuất, sao còn biết. Cho đến khi vận rủi liên tục kéo đến như cơn mưa không dứt. Cửa hàng phá sản, vợ bệnh không rõ nguyên do, con nhỏ liên tục đau ốm. Đêm về, không khí trong nhà nặng như có đá đè. Không ai nói ra, nhưng ai cũng sợ. Cái sợ không hình, không bóng, chỉ là một sự bất an cắm sâu trong từng nhịp thở. Rồi một hôm, trong một lần vợ vì tuyệt vọng mà dẫn anh đến chùa cầu an, anh gặp một vị sư già. Không nói dài, thầy chỉ nhẹ nhàng bảo: con không cần sợ tổ tiên trách phạt, chỉ cần đừng sống như người đã quên mình được sinh ra từ đâu. Tâm không sáng, phước không thông. Hãy bắt đầu bằng cách nhớ lại gốc rễ và sửa mình từng chút một. Không hiểu vì sao câu nói ấy khiến anh nghẹn nơi cổ họng. Có lẽ vì nó chạm đúng một nơi rất sâu bên trong, nơi mà dù bao năm khô cạn vẫn còn chút gì đó mềm yếu, tên là ký ức quê nhà. Từ hôm đó, anh bắt đầu thay đổi. Không cần ai nhắc, anh tự động gọi điện về quê, gửi tiền cho cha mẹ lo thuốc thang. Những cuộc điện thoại trước đây chỉ toàn vội vã nay đã trở thành những lời hỏi han ân cần. Anh không đốt vàng mã nữa, vì nghe thầy giảng rằng người khuất không nhận được giấy tiền, mà chỉ thấm lòng thành. Thay vào đó, anh dùng số tiền ấy in kinh Phật, in sách thiện, góp phần xây lại mái ngói cho một ngôi chùa nhỏ nơi quê nhà. Mỗi tháng, anh mua chim phóng sinh, thả cá về sông, rồi lặng lẽ chắp tay hồi hướng cho tổ tiên. Anh dạy con gái không quỳ lạy trước bàn thờ bằng sự sợ hãi, mà bằng lòng biết ơn. Anh không còn xem giỗ là một nghi thức bắt buộc, mà là một cơ hội để kết nối, để nhớ, để tri ân. Ngày lễ không cần mâm cao cổ đầy, chỉ cần một nén nhang và một phút ngồi yên lắng lòng cũng đủ khiến không gian trở nên linh thiêng hơn bao giờ hết. Không có phép màu nào xảy ra ngay lập tức, nhưng từng chút một, đời sống bắt đầu chuyển động theo hướng dịu dàng hơn. Công việc mới đến chậm rãi nhưng ổn định. Vợ bớt bệnh, con bớt ốm. Trong nhà có tiếng cười trở lại. Và trong lòng anh,
Cái cảm giác hoang mang từng đeo bám anh nhiều năm dường như cũng tan dần đi như sương sáng gặp ánh mặt trời. Người xung quanh hỏi anh bí quyết, anh chỉ mỉm cười. Tôi không làm gì lớn lao, chỉ là tôi biết quay đầu, biết sống đúng hơn một chút. Đời người có lúc tưởng như mình đang đánh vật với số phận, nhưng thật ra là đang đánh vật với chính tâm mình. Khi tâm không an thì gió nhẹ cũng thành bão. Khi tâm biết hướng về ánh sáng thì bão lớn cũng hóa bình yên. Tổ tiên không trừng phạt con cháu, nhưng họ vẫn hiện diện như một ngọn đèn nhỏ nơi sâu thẳm trong lòng mỗi người. Ngọn đèn ấy sẽ soi đường, nhưng chính mình phải bước. Không ai đi thay ai trong cuộc hành trình gieo nhân gặt quả, nhưng tổ tiên sẽ nắm tay bạn trong vô hình nếu bạn còn biết nâng niu gốc rễ ấy trong từng điều lành bạn làm. Và nếu một ngày nào đó bạn cảm thấy mỏi mệt, tưởng như không còn chỗ bám víu giữa đời sống đầy sóng gió, hãy thử quay về với lòng hiếu đạo. Bởi nơi đó không chỉ có tổ tiên, mà còn có chính bạn là phiên bản thuần khiết nhất lúc chưa bị cuộc đời cuốn đi. Hành trình chuyển nghiệp không bắt đầu bằng thần chú, cũng không kết thúc bằng một lời khấn. Nó bắt đầu từ một thay đổi rất nhỏ, một lời xin lỗi gửi về quê cũ, một hành động thiện lành làm không vì ai cả, một tâm niệm biết ơn sâu sắc dành cho những người đã từng âm thầm gầy dựng nên cuộc sống mà bạn đang thừa hưởng hôm nay. Chỉ vậy thôi mà đủ để mọi thứ khởi sắc từ gốc rễ. Tổ tiên không ở đâu xa, họ ở trong giọng nói bạn đang mang, trong ánh mắt bạn nhìn đời, trong cách bạn đối xử với cha mẹ, với con cháu, với chính mình. Thắp một nén nhang không phải để gọi về, mà là để nhắc mình sống sao cho đừng quên cội gốc. Cúng tổ tiên không phải là hình thức, mà là cơ hội để sửa mình hành thiện, chuyển hóa cả dòng họ. Vì bạn sống thế nào hôm nay sẽ trở thành tổ tiên của chính con cháu bạn mai sau. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Triết Cổ Nhân kính chúc các bạn luôn an lành và hạnh phúc trong cuộc sống. Đừng quên nhấn nút đăng ký theo dõi kênh để hàng ngày nghe nhiều bài học sâu sắc từ kênh của chúng tôi. Nếu thấy video này hữu ích thì hãy chia sẻ cho bạn bè và người thân cùng xem. Chào tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.